Vĩnh viễn bước đến mặt trời là vĩnh viễn tổn thương bản thân. Chìm sâu vào bóng đêm. Và ta vực dậy từ trong bóng tối, đôi mắt ta nhìn nhau. Nó đang chạy thiên lợi với ta. Cô không nên yêu mặt trời. Từ đấy, ta quyết định trở thành mặt trời, trừng phạt những kẻ anh tìm đến sự